vẫn luôn là câu chuyện vợ bán hết đất. Cái trường hợp giống của chú này không chỉ riêng biệt về chú đâu quý vị. Ở ngoài đời, ở ngoài xa xa xã hội bên kia có rất nhiều trường hợp, có nhiều trường hợp còn cay đắng hơn thế nữa cơ. Dĩ nhiên là trước đó thì Cô Đúc TV cảm thấy mình có những cái lời nói dành cho chị em phụ nữ nó không được hòa hợp và cũng không được chuẩn mực lắm, nhưng đó là sự thật. Quý vị nào có trạch lòng thì quý vị cũng nghĩ thoáng ra một chút và thông cảm cho Cô Đúc TV. Sau khi qua đời rồi ấy, thì cũng bỏ một chút rượu cần vào trong cái chum như thế này. Quý vị thân mến, chào mừng quý vị đến với những video mỗi ngày của Cô Đúc TV. Một ngày mới là một cảm xúc mới, là một trải nghiệm mới, là những khúc video mới. Mỗi ngày Cô Đúc TV luôn luôn lang thang trong khu vực rừng núi ở xã Bắc Ái trực thuộc địa phận Khánh Hòa để ghé thăm những cái hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống để mình bầu bạn, mình chia sẻ, để mình trao tặng những món quà yêu thương của cá nhân mình tới những hoàn cảnh như thế này. Trong video này xin mời quý vị hãy theo chân Cô Đúc TV, chúng ta cùng gặp gỡ một hoàn cảnh cũng khá là đặc biệt, không thua kém gì về phần xúc động nhé. Nhân vật chính trong câu chuyện ngày hôm nay của chúng ta là đây, đang ngồi thẫn thờ cô đơn ngắm cảnh xung quanh. Cháu chào chú. Chú ngồi đây mình à? Chú ngồi đây mình làm gì đấy? Ngồi đây không thôi hả? Đây là cái chòi của mình để trông rẫy hay là nhà? Trông rẫy này. Nhà dưới làng không có. Dưới làng không có nhà hả? Không có nhà. Thế là đây là cái nhà của chú luôn hả? Dạ. Ui rồi ôi, cái nhà gì lụp xụp thế. Cháu từ phía xa xa bên kia là cháu nhìn thấy cái túp lều của mình nó lụp xụp rách nát như thế này và thấy một bóng người ngồi đây chính là chú. Cháu thấy tò mò, cháu tới hỏi thăm một chút nhá. Chú năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Hôm nay có thể 52 tuổi hả? Thế vợ chú đâu? Vợ nó bỏ rồi. Vợ bỏ chú á? Chú bỏ vợ hay là vợ bỏ chú? Vợ bỏ. Thế bây giờ chú ở một mình thôi à? Dạ. Quý vị thân mến, câu chuyện này cũng có vẻ hết sức đặc biệt đấy. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để mình khai thác chi tiết nội dung của gia đình này nhé. Sau đó mình sẽ trao tặng cái món quà yêu thương của Cô Đúc TV dành tặng cho chú. Chú tên gì nhỉ? Toàn. Toàn á? Dạ. Chú là dân tộc gì? Dân tộc Đắk Lắk. Dân tộc anh em Đắk Lắk hả? Dạ. Thế thì vợ chú bỏ chú đi lâu chưa? Là 8 năm rồi. Bỏ đi 8 năm rồi. Dạ. Thế thì chú có biết nguyên nhân vì sao vợ lại bỏ chú ra đi không? Không biết gì nữa, nó bỏ. Tự nó bỏ đi thôi. Dạ. Thường là một câu chuyện xảy ra biến cố gì thì luôn luôn có cái nguyên nhân trong đó. Chú có thể chia sẻ rõ cái nguyên nhân không? Không hề đơn giản mà vợ chú tự động bỏ chú đi được, phải có một cái nguyên nhân rõ ràng ấy. Tại vì bữa trước thì con đi làm thuê miết, nó mới tức, nó mới bỏ. Tức là chú trước đó là chú đi làm thuê, làm công miết, ít khi về nhà. Đúng rồi. Thì vợ chú tức, vợ chú mới bỏ đi. Dạ. Thế thì cháu hiểu rồi. Quý vị thân mến, trong cuộc sống hôn nhân thì khi mà vợ hoặc chồng xa nhau ấy, xa nhau lâu quá thì cái sự bền chặt trong hôn nhân nó rất là mỏng manh. Giống như chú chia sẻ là trước đó chú đi làm công lâu, ít khi ở nhà, nên là cô vợ ở nhà có lẽ là thiếu thốn tình cảm nên là đã bỏ đi. Thế vợ chú đã đi lấy chồng mới chưa? Lấy chồng rồi. Sau khi bỏ đi là vợ chú lấy luôn chồng mới hả? Dạ. Thế cái thời đó chú đi làm công là chú có gửi tiền về cho vợ không hay là chú làm chú tiêu thôi? Gửi chứ, nhưng mà là gửi một lần gửi 1 triệu. Thì tiền ứng thì gửi 1 triệu thì nó sai hết rồi. Chú đi làm công như thế chú vẫn có trách nhiệm gửi tiền về nuôi sống gia đình mà vợ chú vẫn bỏ chú đi à? Dạ. Từ nó bỏ đi thì nó lấy chồng khác thì kệ. Trong cuộc sống hôn nhân nó phức tạp lắm quý vị. Tùy theo mỗi cá nhân và đạo đức chuẩn mực của mỗi người
Nếu như mà một trong hai người mà có cái đạo đức không tốt ấy, thì cái cuộc hôn nhân nó dễ dàng nó bể lắm. Cái này thì mình chỉ nghe một phía của chú nói như thế thôi, chứ mình hoàn toàn chưa nắm chắc là cái câu chuyện nó rõ ràng, nó thực sự là nó diễn ra như thế nào. Nhưng mà mình chỉ nghe được một chiều chú chia sẻ như thế, thì Cú Đúc TV chỉ phân tích theo những lời chú vừa chia sẻ để truyền tải cái nội dung tới quý vị khán giả thôi nhé. Tại thời điểm đó thì vợ chú bỏ đi, chú có đi tìm không? Đi tìm chú hả? Chú có đi tìm vợ không khi mà vợ bỏ đi ấy? Không có đi tìm nữa, anh ta lấy chồng khác mình đi tìm chi nữa. Mới chớm bỏ đi thôi thì chú cũng không đi tìm luôn à? Không. Nguyên nhân vì sao? Tại vì nó lấy chồng khác rồi mình đi tìm làm cái gì? Mới bỏ đi tức thì làm sao mà đã lấy được chồng khác? Tại thời điểm đó thì chú phải đi tìm về để mà... Mà có đi tìm rồi nó có chồng rồi mà. Thế chả lẽ là hôm nay bỏ đi rồi ngày mai lấy chồng luôn hả? Chả lấy chồng từ lâu, ta làm từ lâu rồi. Vâng. Quý vị đấy biết đấy, trong cuộc sống thì một khi mà người ta đã có tư tưởng ra đi rồi, cái sự quay đầu lại nó ít lắm. Mà có cho dù chinh phục quay trở lại thì cũng chỉ được một khoảng thời gian ngắn thôi, chứ không bền lâu được khi mà người ta đã có xác định ra đi rồi. Câu chuyện cuộc sống luôn luôn là như vậy thưa quý vị. Trước khi vợ chú bỏ đi thì vợ chú cũng không nói một nguyên nhân nào à? Dạ không có gì hết á. Cứ âm thầm như vậy bỏ đi thôi. Thế bỏ đi thì cô chú đã có con chưa? Có con kia kìa. Con lớn chưa? Con lớn hết, lấy chồng hết rồi. Con lớn lấy chồng hết rồi. Thế thì sau khi vợ chú bỏ đi thì con đã lấy chồng lấy vợ chưa? Con lấy chồng hết rồi, 2 đứa. Tức là trước khi vợ chú bỏ đi thì con cái của chú đã lập gia đình hết rồi đúng không? Dạ đúng á. Ôi ở đây trời chuẩn bị mưa to rồi quý vị, sấm sét đùng đùng ấy. Ôi mưa này to đi chú nhỉ. Mưa theo kiểu lốc xoáy ấy. Cái cảnh mưa này nhìn qua màn hình thì nó rất đẹp, nhưng mà nhìn thực tế thì nhìn nó hoành tráng lắm, nó mang lại một cái cảm giác hơi sợ ấy. Ở phía sau lưng Cú Đúc TV thì quý vị có thể nhìn thấy một cái đám mây khổng lồ và đang nhả những cơn mưa cực kỳ mạnh ở phía xa xa chân núi bên kia. Có lẽ là trời mưa sắp tới đây rồi đấy. Mình cũng luôn luôn tự hỏi là không biết những cơn mưa to như thế thì căn nhà này của chú có chống chọi được với mưa hay không. Để một tí mình sẽ trải nghiệm xem nha. Nếu mà mưa tới thì xem cái chòi của chú có bị dột mưa, có bị hắt mưa và có bị tàn phá bởi những cái cơn mưa lớn như thế không nhé. Theo như chú chia sẻ khi nãy là con cái của chú lập gia đình xong xuôi hết rồi thì vợ chú mới bỏ chú đi đúng không? Đúng á. Sau khi bỏ đi thì vợ chú có gọi điện hỏi thăm chú hoặc là hỏi thăm gia đình con cái? Không có gì hết á. Không hỏi luôn. Đi biển biệt luôn. Đúng rồi. Không biết quý vị khán giả có công nhận với Cú Đúc TV một điều như thế này không? Trong cuộc sống theo cái kinh nghiệm trải nghiệm của mình ấy, đàn ông đi thì đàn ông có thể quay về, nhưng mà đa số phụ nữ đã chọn con đường ra đi rồi, hầu như là biển biệt sẽ không bao giờ quay trở lại. Cái này chỉ đa số thôi nha, Cú Đúc TV không vơ đũa cả nắm. Nếu như mà nói vô tình mà chạch lòng những người phụ nữ khác thì cho Cú Đúc TV gửi một lời xin lỗi, bởi vì cái cuộc sống này nó là như thế rồi. Cháu hỏi chú này, thế tại sao sau khi vợ chú bỏ đi thì chú lại không tìm một người vợ mới về cho mình, đang còn trẻ mà, tại cái thời điểm đó đã 8 năm trôi qua rồi. Thôi còn giờ nữa, không có lấy giờ nữa. Nguyên nhân vì sao? Bây giờ làm thấy chán quá rồi. Chán quá rồi hả? Cháu thấy ở một mình đơn độc như thế này nó tủi thân, nó buồn lắm. Bỏ được một kẻ. Thế là đã 8 năm trôi qua độc thân rồi đấy. Vâng. Cháu thấy thường thường có rất nhiều hoàn cảnh khi mà vợ bỏ đi rồi thì người ta thường thường tìm một bà mới nữa về để mà bầu bạn ấy, nhưng mà chú lại không nhỉ? Dạ, không tìm nữa vậy hết đó. Chú thấy như thế này thoải mái hơn nhiều đúng không? Đúng ạ. Thế tại cái thời điểm mà vợ chú mới bỏ đi thì chú có cảm thấy buồn, thấy tủi thân không? Thế đầu tiên nó bỏ là thấy buồn chứ. Lâu rồi không có buồn nữa. Quen rồi. Vâng. Thế bây giờ chú đã hết tình cảm với bà vợ của chú chưa? Hả?
Bây giờ chú đã hết yêu vợ của chú chưa hay là vẫn đang còn nặng tình cảm? Không có làm gì hết á, tình cảm cho nó về, nó lấy về chồng khác đi. Vâng, khi mà người ta đã đi lấy chồng khác, đã lập một gia đình mới thì người ta sẽ chả bao giờ nhớ tới mình nữa đâu chú nhỉ? Thế cháu nói ví dụ đơn giản như thế này, bây giờ mà vợ chú mà quay trở lại chú có chào đón không? Không. Vợ chú mà quay trở lại là chú cũng không đón nhận luôn à? Đúng á. Nguyên nhân như thế nào? Nhưng tại vì là đâu cũng thấy ghét. Ghét rồi hả? Yêu quá cũng dẫn tới ghét nhỉ. Khi người ta đã phản bội mình rồi thì dù trước đó mình có yêu như thế nào đi chăng nữa, mình cũng không thể hàn gắn lại, đúng không? Đúng rồi. Trước đó mình yêu như thế nào thì bây giờ mình ghét như thế đấy. Đúng. Không thể nào mà khoan dung được, đúng không? Bởi vì người ta đã sai với mình trước rồi. Thế cháu hỏi chú này, trước đó thì chú có tạo ra kinh tế để đảm bảo cái sự chi tiêu trong gia đình hay không mà vợ mình lại bỏ đi nhỉ? Coi như là đất đai coi như là nó cũng lấy hết, con bò nó cũng bán hết. Còn thế nữa cơ. Vợ chú trước khi bỏ đi là bán bò bán đất hết, rồi ôm tiền ra đi. Đúng á. Trong cái câu chuyện này cũng thực sự là chua chát đấy chú nhỉ. Thế tại sao chú lại không đi tìm và đòi lại một phần trong đó? Của cải là hai vợ chồng tạo ra mà. Thì nó đòi thằng nó không trả gì hết á. Trong cuộc sống dân gian thường có một câu na ná như thế này: phụ nữ luôn là đỉnh cao nhất của thế giới này. Mọi sự đau thương, mọi sự hạnh phúc đều xuất phát từ người phụ nữ nha quý vị. Đây không phải Cú Đúc TV tự sáng tác ra mà Cú Đúc TV mượn lời để chia sẻ thôi. Nhưng mà biết dẫu là vậy, cuộc đời này không có phụ nữ thì nó cũng chả có ý nghĩa gì. Nên là chúng ta phải chấp nhận chung sống với nó. Có những hoàn cảnh hạnh phúc có những hoàn cảnh đau thương có. Mọi thứ đa số là xuất phát từ phụ nữ. Không biết là video này có gây cái sự phản cảm đối với chị em phụ nữ hay không, nhưng mà theo Cú Đúc TV suy xét thế này, chúng ta nhìn một cái sự việc hiện tượng ấy là nhìn theo một cách đa chiều để mình tổng hợp lại một cái kết tinh chân thật nhất, tinh túy nhất. Thì cái đó theo mình nghĩ là tinh túy. Dĩ nhiên là nó không phải toàn phần mà nó chỉ một cái thành phần nhỏ lẻ thôi, nhưng mà cái kết quả tinh tế là nó nằm gọn trong đó, trong những gì mà Cú Đúc TV vừa nói ấy. Để cháu xin phép quay sơ qua cái căn nhà của chú một chút nhỉ. Vâng. Quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để mình quay sơ qua cái căn nhà của chú. Chú nói là chú không có nhà, chỉ có duy nhất cái nhà này thôi, để cho quý vị cảm nhận nhé. Hiện tại chủ nhà mình đang sống độc thân, neo đơn dưới một căn nhà lụp xụp như thế này, được bao quanh bởi những tấm bạt, những tấm vải rách rưới như thế này quý vị. Đây, một cuộc sống hết sức chân thật và cực khổ như thế này. Mình sẽ đi vào bên trong. Giống như trong những video Cú Đúc TV luôn luôn phân tích và chia sẻ với quý vị trước đó, vào những ngôi chòi như thế này á, có một điểm chung lắm quý vị. Điểm chung đầu tiên đó là căn chòi nào cũng được hình thành bởi những cây cột hết sức nhỏ bé, chỉ bằng nắm tay của mình thôi. Đấy, và làm nhà sàn nhá, thiết kế theo kiểu nhà sàn thưa quý vị. Khi vào đây á, thì ngoài những bộ quần áo cũ kỹ đã rách rồi, ngoài những bộ chăn màn, ngoài những cái can chứa nước, thì hoàn toàn không có bất cứ một cái vật dụng gì mà quý giá, trị giá ra đồng tiền. Rất may là cái chòi của chú này có xuất hiện một cái năng lượng mặt trời. Đây là tài sản mang phong cách hiện đại pha trộn vào đây. Đấy, nó tô thêm một cái vẻ đẹp hiện đại hơn cho cái căn nhà này của chú. Chú ơi, chú cho cháu hỏi cái này một tí. Tại sao chú lại không rào lại cái chòi của mình cho nó đàng hoàng? Giờ là để tại vì lâm trường nó cấm cây quý hết rồi.
À, rồi rồi cháu hiểu. Tức là chú vẫn muốn đi chặt cây về để rào lại cái căn nhà của mình cho nó ấm áp, nhưng mà nhà nước cấm phát cây, cấm chặt cây đúng không? Đúng ạ. Thế thì mình có thể chặt mấy cây nhỏ nhỏ về để là mình làm mà. Chắc mấy mật thì có cây nhỏ nhỏ. Quý vị thân mến, theo như Cú Đúc TV đi khám phá vùng này thì bà con có một cái ý thức giữ rừng rất tốt nhá. Khi nhà nước cấm phát cây thì bà con ở đây rất tuân thủ, hoàn toàn không đi phá hoại đâu. Theo như mình ấy thì đây là một cái ý thức rất là tốt, rất là tiến bộ và cần được giữ gìn. Nếu như nhà nước không cho mình chặt cây về để mình rào thì tại sao chú lại không mua những tấm tôn, dùng bạt để mình quây kín lại, mà mình cứ để tổng hồng như thế này, mưa xuống làm sao mà mình sống được? Đâu có tiền đâu mà mua trăm bạc. Thế chú không đi làm à? Dạ cũng không, như mua cà phê để đi làm công, đi hái cà phê. Tức là chú vẫn thường xuyên đi làm công, đi hái cà phê đúng không? Dạ. Thế chú đi hái cà phê như vậy là cũng tạo ra tiền, sao chú không tiết kiệm để chú làm? Tại vì con cháu nó vô nó xin nguồn trăm đó. Tức là chú đi, mỗi lần chú đi làm công về là con cháu vào xin hết tiền. Dạ. Cứ mỗi người xin 100, rồi đông người thì xin nhiều trăm. Đúng rồi cuối cùng cũng không có tiền dư. Đấy, thế để cháu chia sẻ với chú như thế này. Khi người ta xin thì chú phải trả lời thẳng thừng như thế này là: bây giờ chú già rồi, bọn cháu đang nhỏ, bọn cháu cần phải đi làm để mà nuôi chú. Bây giờ chú đi làm, bọn cháu cứ xin như thế này, chú làm sao mà có tiền để tiêu? Chú phải trả lời như thế chứ. Tiêu thì không cho thế nó buồn, thì nó có thì nó đưa lại. Theo như chú chia sẻ là chú vẫn thường xuyên đi làm công. Nhưng mà làm công thì quý vị biết rồi đấy, trong một tháng thì có công được, có công không. Thì làm thì mình tổng kết cuối tháng trừ tiền ăn, tiền uống ra hết thì cũng chả dư được bao nhiêu. Mà không dư được bao nhiêu đi về thì con cháu bu vào, mỗi người xin một tí, cuối cùng hết. Suy ra tính lại tháng này qua tháng nọ, năm này qua năm nọ, nó đều đồng đồng như nhau. Cuối cùng thì chú vẫn ở một cái túp lều lụp sụp như thế này. Cũng hết sức khó khăn đấy chú nhỉ. Yeah. Thế thì ở đây thì ngoài đi hái cà phê ra chú còn làm những gì? Không có đi hái cà phê, mình ở nhà, ở trời đây này. Ở đây chú có đất không? Có đất mà giờ bán hết rồi đó. Có đất nhưng mà vợ bán hết rồi. Dạ. Còn bò cũng bán hết luôn, giờ chú không còn một con nào à? Không có, 6 con bữa nó giờ nó bán hết. 6 con bò bán hết. Dạ. Đất bán đi bao nhiêu mẫu? Biết gì nó. Đây là tất cả 1 mẫu 1. Hết tất cả là 2 mẫu 2. Cái này giờ cũng bán. Còn bên kia là đưa chia sẻ cho con cái kìa. Bên. Thế là bây giờ chú chỉ có mỗi căn nhà này thôi. Ôi dồi ôi. Quý vị thấy cuộc sống nó trớ trêu không? Thường thường những người tốt luôn luôn gặp những vấn đề khó khăn quý vị nhé. Những người ma lanh trong cuộc sống ấy thì luôn luôn bảo vệ được cái khối tài sản của mình. Còn những người tốt ấy, có đạo đức chuẩn mực xã hội ấy, thì luôn luôn bị dễ dàng bị lừa một cách hết sức tinh vi. Đợi chú đi vắng rồi cô vợ bán hết tài sản và chạy. Đây là một trường hợp mà đầu tiên Cú Đúc TV gặp trong cái hoàn cảnh này đấy. Chính cái điều đó đã khiến cho chú gặp ác cảm trong cuộc sống và sợ vợ, không dám lấy thêm một vợ nữa về, chỉ sợ mang theo gánh nặng, và sợ nhất là cái trường hợp đó lại xảy ra trong cuộc đời của chú một lần nữa. Đó chính là nguyên nhân chú không muốn đi thêm bước nữa mà sống độc thân như thế, được ngày nào hay ngày đấy quý vị. Chú đun bếp ở dưới này thì mưa xuống nó có bị ướt không? Ướt chứ. Thế chú làm bằng cách nào khắc phục? Thì mình cha cho nó khô mình đúc lại. Chờ nó khô rồi mình đốt lại à? Dạ. Hàng ngày ở đây chú ăn những gì? Ăn cũng bầy bả la đồ đủ. Khi mà mình bước chân vào cái khu vực này, mình hỏi dân tộc anh em Đắc Rây là ăn gì, thì cái câu trả lời chân thực nhất, hồn nhiên nhất ra khỏi cửa mồm đó là ăn bậy bạ, ăn lá đu đủ quý vị. Đây để mình quay sơ qua cái bữa ăn của chú xem có gì ở trong này nhá. Đây là nồi cơm. Thế là chú vẫn được ăn cơm trắng ấy nhỉ? Cháu thấy có nhiều người còn ăn cơm ngô thôi. Chú ăn cơm trắng như thế này là sang rồi. Cháu đã mua vào quán.
cá khô. Đây là cá khô. Cá khô chú mua về chú kho hả? Dạ. Chú kho với cái gì đây? Ếch. Ếch. Ếch với cá khô. Món này có vẻ cũng hấp dẫn đấy nhỉ. Thế chú lấy lá đu đủ ở đâu? Ở đây cháu không thấy chú trồng lá đu đủ mà. Lá đu đủ xin người ta. Đi xin hả? Dạ. Ở đây chú lấy nước ở đâu uống? Nước bên kia xuống đi hả? Ở bên kia có suối hả? Dạ. Cụ Đức TV phân tích nhiều lần trong video trước đó, ở vùng Ninh Thuận này cũ nha, bây giờ là Khánh Hòa rồi, thiếu nước một cách trầm trọng, cho nên là bà con cô bác ở đây luôn luôn trữ những cái can như thế này đấy để đi xách nước ở tít đầu bên kia ở dưới khe về uống. Nhưng mà dạo này bước vào đầu mùa mưa rồi quý vị, nên là cái lượng nước nó đổ xuống cũng khá là nhiều. Cái lượng nước đổ xuống thì nó tẩy đi những cái chất bẩn cũ trước đó rồi, lượng nước bắt đầu sạch dần dần về rồi đấy. Thế là bây giờ chú không có chăn nuôi bất cứ một thú vật gì? Không có gì hết. Không chăn nuôi gà luôn. Thế tại sao chú lại không chăn nuôi gà để mà phục vụ trong cuộc sống hàng ngày của mình? Chăn nuôi gà bữa dịch hết rồi. Bị dịch đó. Trước đó có chăn nhưng mà dịch chết hết. Bị chết hết. Vâng, ôi khó khăn nhỉ. Cháu thấy ở vùng này là vùng núi xa xôi, khí hậu trong lành như thế này mà gà vẫn chết hả? Chết lại với ông Trầm lên đó. Hả? Lại với thằng Trầm đi bán. Là sao chú? Lại với gà ông Trầm đi buôn bán đó. Buôn bán thế này đem gà dưới vàng đó. Đem gà dưới vàng nó bán là thành nó chết hết. Ý của chú muốn nói là họ mang cái gà công nghiệp lên đây, xong lai với gà mình sức đề kháng nó không tốt, nó chết đúng không? Đúng á. Thế thì cháu hiểu rồi. Theo như cháu nghĩ mà với cái khí hậu trong lành như thế này thì gà sẽ không dịch được. Nhưng mà chú nuôi trước đó là vào mùa khô hạn, mùa nắng hạn đấy, nên là gà không trụ nổi, cái sức đề kháng yếu nên là dịch chết đấy chú ạ. Dạ. Còn nếu mà vào mùa mưa mát lành như thế này thì chú mua về chú nuôi đảm bảo gà nó sẽ sống. Đúng rồi á. Thế chú có dự định mua gà về nuôi trong mùa mát như thế này không? Bữa nào có tiền thì đi mua gà nuôi lại tiếp. Vâng, khi nào có tiền thì mua gà về nuôi tiếp nhỉ. Chú một mình sống như thế này thì chú có thiếu cơm ăn không? Một thứ đi xuống quán mua làm thiếu nợ đó. Là mình chưa có tiền thì mình vào quán nợ trước. Dạ. Họ vẫn cho nợ à? Dạ. Ít ký thì 6-7 ký cho nợ. Đã có một lần nào trong cuộc đời mà chú đi ký nợ mà chú chưa đủ lực để chú trả hết nợ không? Có trả hết chưa? Mình nợ tới đâu là mình trả tới đấy đúng không? Vâng, trong cuộc sống này là mình phải sống cho nó chân thực nhỉ. Mình nợ là mình phải trả. 100 thì mình trả 100, 200 mình trả 200. Vâng. Quý vị thân mến, bà con ở trong này tuy rằng cuộc sống nghèo khó thôi, nhưng mà cái phẩm chất đạo đức nó rất là đàng hoàng ấy. Không hề có cái chuyện mà ăn chặn hay gian dối về cái vấn đề nợ, cho nên là quán vẫn tự tin nợ cho bà con, tạo cái điều kiện để cho bà con sinh sống một cách thoải mái. Chú không có tiền thì chú thường xuyên đi nợ về ăn trước và đi làm công thì mình trả lại sau. Thế là ở đây chú có trồng ngô không? Không trồng ngô gì hết đó. Tại sao mình lại không trồng? Trong vậy đất người ta bán hết rồi sao lấy đi trồng? Vâng, vẫn luôn là câu chuyện vợ bán hết đất. Cái trường hợp giống của chú này không chỉ riêng biệt về chú đâu quý vị. Ở ngoài đời, ở ngoài xa xa xã hội bên kia có rất nhiều trường hợp, có nhiều trường hợp còn cay đắng hơn thế nữa cơ. Nhưng mà những người đàn ông thế, người ta luôn luôn có cái sự mạnh mẽ, chí dũng vươn lên trong cuộc sống, và người ta đều gây dựng lại cuộc đời của mình. Nhưng mà rơi vào trong những trường hợp anh em thiểu số đắc day, nói thẳng ra một câu là cái kiến thức hạn hẹp, nên là để mà bật lên trong cuộc sống nó hoàn toàn khó nha quý vị nhé. Để một người đàn ông 2 bàn tay trắng bật lên trong cuộc sống này, phải nói thực sự người đàn ông đó phải có cái lượng tri thức rất lớn thì mới có thể làm được điều đó. Còn quý vị mà không có lượng kiến thức, quý vị mà quý vị không phải là một tri thức, khi mà quý vị 2 bàn tay trắng bị sụp đổ, chắc chắn một điều là cuộc sống chỉ có đi xuống mà thôi. Nó gặp một cái cú đấm gọi là xoay thẳng vào tim ấy quý vị.
vừa mất mát về tình thương, tình yêu, tình cảm, vừa mất mát về cuộc sống, của cải vật chất. Rất khó để đi lên nếu như chúng ta không có một lượng kiến thức nhất định. Trong hoàn cảnh của chú này thì thực sự là cũng rất là đáng thương ấy quý vị. Cháu thấy ở dưới chân chú ấy là có cái chum này. Cái chum này là mình để làm gì hả chú? Để làm rượu cần. À, tức là dân tộc anh em Đắc Dây mình là vẫn có rượu cần ha? Dạ. Là mình vẫn sử dụng rượu cần. Cái này cháu chỉ tưởng là chỉ có anh em dân tộc ED ở khu vực Tây Nguyên trên chỗ cháu người ta mới có rượu cần thôi. Thế là anh em dân tộc Đắc Rây là vẫn làm rượu cần để mình uống à chú? Dạ đúng á, để mình nấu rồi thành rượu rồi thì mình đổ nước mình uống. Thế rượu cần ở bên mình làm là mình làm như thế nào? Công thức làm như thế nào? Làm bằng cây chuối chín. Cây chuối. Làm bằng quả chuối chín hả? Dạ. Sau khi mình thu hoạch chuối chín thì mình làm như thế nào? Chú có thể chia sẻ từng công đoạn một không? Thì mình nấu mình chín rồi mình để nguội rồi mình bỏ hàm vô, bỏ màng vô. Mình luộc chuối lên hả? Luộc tới nó chín rồi mình nhắc ra, bây giờ để nguội mình bỏ men. Bỏ men xong mình cứ ủ như thế thôi, ủ thẳng vào trong chum này luôn đúng không? Đúng á. Vâng. Thế cháu đi qua đây, cháu ngang qua nhiều mộ của anh em dân tộc Đắc Rây mình ấy, cháu thấy người ta cũng dựng cái chum này ở phía trước mộ ấy là mục đích gì? Mục đích nấu rượu cần thôi, bỏ rượu cần thôi. Tức là bỏ rượu cần đặt ở trước mộ hả? Đặt như thế với mục đích gì? Không biết, chắc là đi từ hồi xưa ta để ông bà nó gửi lại để làm rượu cần thôi. Không, ý của cháu hỏi là có những chiếc mộ của những người qua đời á, là cháu thấy người ta hay đặt cái chum này ở trước mộ ấy là mục đích gì? Mục đích đó là do hồi xưa không đem chết mình là mình đem cái này. Là mình qua đời là mình mang theo cái này đi đúng không? Ta mang đi cho mình, cho mổ đó. Thế thì mình có đựng cái gì vào đó không? Không có gì, đừng có rượu không. Là mình bỏ một ít rượu để đấy. Tức là mình tượng trưng cho là mình đưa rượu cho người đã khuất uống đấy nhỉ? Đúng á. Vâng, giống như quý vị nhìn thấy, giống như chú chia sẻ là cái chum này là dân tộc anh em Đắc Rây là dùng để làm rượu cần để uống. Còn sau khi qua đời rồi ấy, thì cũng bỏ một chút rượu cần vào trong cái chum như thế này và đặt trước mộ nha. Bởi vì mình đi ngang qua nhiều mộ, mình thấy mộ nào cũng có một cái chum này thì mình không biết là đựng cái gì trong đó. Mình tò mò mình hỏi chú là chú chỉ bảo là đựng mộ mà thôi, đựng rượu mà thôi, xin lỗi. Thế thì cháu hiểu rồi. Ở vùng này là cháu đi quay nhiều lắm, cháu quay nhiều hoàn cảnh lắm. Khi nãy cháu đi xe ngang qua đây thì vô tình thấy một bóng người ngồi đây, chính là chú. Mới là thấy cái căn nhà nó lụp xụp như thế này thì cháu tò mò, cháu ghé qua cháu thăm. Sau khi chia sẻ và nói chuyện bầu bạn với chú thì cháu cũng rất là đồng cảm. Thường gặp những hoàn cảnh khó khăn như thế này thì cháu cũng rất là muốn giúp đỡ nhiều hơn những gì mà mình có. Nhưng mà tùy theo vào cái điều kiện, cái điều kiện hoàn cảnh của cháu còn chia sẻ cho rất nhiều hoàn cảnh ngoài kia. Thì trước khi dừng video thì cháu muốn gửi gắm cho chú một món quà nho nhỏ nhá. Để chú cảm thấy ấm lòng mà khi cháu rời đi nhỉ. Cháu gửi cho chú 200 nhá. Chú có thấy mừng không? Vui không? Đây cháu gửi cho chú 200 nè. Đấy, còn 100 này để tí nữa cháu đổ xăng. Món quà nó tuy bé nhưng mà nó chan chứa tình cảm. Gửi chú 200 chú có thấy ít không? Ít đã nhiều chứ. Nhiều hả? Tưởng chú đi làm công thì chú kiếm được một ngày bao nhiêu tiền? Dạ đây là một tháng được 5 triệu. Một tháng 5 triệu hả? Dạ. Thế thì thế có làm đủ ngày công 30 ngày không? Thì có. Làm đủ ngày công 30 ngày mà một tháng người ta chỉ trả cho chú 5 triệu thôi à? Có nuôi ăn không? Hả? Có nuôi ăn không?
có nuôi mình ăn không hay là mình tự ăn? Tự mình làm ăn chứ. Ôi như thế thì trả 5 triệu mà mình tự ăn thì 5 triệu thì cuối tháng mình không dư đâu chú ạ. Thậm chí còn không đủ ấy. Đúng rồi. Vâng. Quý vị thân mến, quý vị cảm nhận hoàn cảnh này như thế nào xin bình luận bên dưới nha. Trong video này Cô Đúc TV nói những gì mà quý vị cảm thấy không hài lòng, mong quý vị cũng thông cảm và bình luận bên dưới góp ý cho Cô Đúc TV. Dĩ nhiên là trước đó thì Cô Đúc TV cảm thấy mình có những cái lời nói dành cho chị em phụ nữ nó không được hòa hợp và cũng không được chuẩn mực lắm, nhưng đó là sự thật. Quý vị nào có trạch lòng thì quý vị cũng nghĩ thoáng ra một chút và thông cảm cho Cô Đúc TV. Và bây giờ Cô Đúc TV xin khép video tại đây và gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả mọi nhà chúng ta. Xin chào.